Thương Vũ Kiếp tập 30 lựa chọn về phía ánh sáng. Sét giật lập lòe, mây đen cuồn cuộn, màn mưa mịt mù bủa vây nhân thế. Đêm nay, các hộ gia đình tại huyện Tiểu Thành đều đã tắt hết đèn phòng ngừa sấm sét. Chỉ duy nhất căn nhà của Vương Kiến Dân và Chu Nghi Thanh thuộc khu nhà Cục Thủy Lợi là vẫn sáng đèn. Trong phòng khách tĩnh lặng, hai người đang chìm sâu vào giấc ngủ. Chợt, một luồng ánh sáng đen trịch lóe lên. Một vị thần u tròng xuất hiện giữa không trung, mang hình tượng của một hắc đồng tử. Vị thần ấy lặng lẽ lơ lửng chăm chú nhìn Vương Kiến Dân đang say giấc nồng. Đồng tử ma già này, chân bước trên liên hoa đen, tay cầm bảo cầu đen, toàn thân lấp lánh màu hắc lưu trong suốt. Con mắt lớn màu đỏ máu giữa trán, tỏa ánh hào quang rực rỡ. Ông chính là đại ma vương hắc ám đã hiển hiện uy dũng vào sáng hôm nay. Nhưng giờ phút này, ông đã thu lại hết hình tượng ma vương ba đầu sáu tay, thu lại cả trường năng lượng hắc ám cường đại, hóa thân thành một đồng tử tĩnh lặng, uy nghiêm giữa đêm đen. Miệng hắc đồng tử lẩm bẩm những chú ngữ thần bí, âm thanh cổ xưa tuôn chảy như nước. Hai bàn tay như ngọc lưu ly đen uyển chuyển kết những tiểu thủ ấn tuyệt đẹp trước ngực. Hắc quang cuồn cuộn dâng cao, ông cất tiếng hồ lớn, uy lực chấn động cả hư không. Khế ước thần thánh, khởi. Lập tức kiên quang trên người Vương Kiến Dân tuôn trào như biển, xuyên qua lớp vỏ phạm nhân, tỏa sáng ngập tràn. Một cuộn giấy màu vàng kim lấp lánh từ trong thân thể Vương Kiến Dân bay ra, nằm gọn vào tay hắc đồng tử. Cùng lúc ấy, một thánh đồng tử tử vàng ghim rực rỡ thoát ly khỏi nhục thân Vương Kiến Dân mà bước ra. Thánh đồng tử khoác mảnh vải vàng, trước ngực là một pháp luân chậm chậm xoay chuyển. Chân ngài đạp trên thánh liên hoa kim sắc, tay nâng đóa bảo liên hoa uy nghiêm, bên trên đặt một viên ngọc lưu ly rực sáng. Ngài cũng đã thu lại trường năng lượng cường đại của mình, hiển hiện hình thái đồng tử Phật gia trang nghiêm tột bậc. Ngoài cửa sổ, mưa gió vẫn vần vũ, sấm sét vẫn đang xen. Nhưng trong không gian căn phòng nhỏ bé này, mọi thứ dường như ngưng động. Trong mắt hai đồng tử, một vàng kim huy hoàng, một đen tuyền u tịch, không còn điều gì khác ngoài đối phương. Ánh mắt ấy băng qua năm tháng đằng đẵng, băng qua sự tan thương của vũ trụ và những vòng luân hồi của đại khung thiên thể, gợi nhắc về một cố hương viễn cổ xa xăm và một ước định ban sơ đã chìm sâu trong vạn kiếp. Đôi mắt hắc đồng tử chợt ướt nhòe, bằng một cơn ý niệm chấn động, ông thành kính hiệu triệu thần hiệu bản nguyên ban sơn nhất của thánh đồng tử trước mặt, Quang Minh Tàn. Ba chữ thần hiệu ấy lập tức bừng sáng, phóng ra vạn trượng hào quang giữa không trung. Một luồng thần quang mang theo năng lượng bản nguyên, hóa thành đạo sáng vàng kim, phóng thẳng vào thức hải của vị thánh đồng vàng kim, trong nháy mắt phá vỡ và khai mở toàn bộ phần ký ức xa xưa bị phong ấn. Ký ức khai mở, vạn kiếp luân hồi cuồn cuộn ùa về, nhưng mộng như ảo. Thánh đồng tử vàng kim toàn thân chấn động, nước mắt tuôn trào như suối. Ngài nhìn hắc đồng tử phía đối diện không chớp mắt, chất chứa một nỗi bi ai và bàng hoàng không tả, xót xa gọi lên thần hiệu của vị thần này. Hắc ám tàn, chính là lúc này sao? Hắc ám tàn khẽ gật đầu, trầm giọng đáp, chính là lúc này, chúng ta đi thôi. Kim đồng tử gật đầu đồng ý. Viên minh châu đen trong tay hắc ám tàn phát ra hào quang rực rỡ, xé toạc màn đêm, mở ra một cánh cửa không gian màu đen thăm thẳm ngay giữa phòng khách. Hai đồng tử không chút do dự bước vào. Ánh đèn lóe lên, cả hai vị thần và cánh cửa huyền bí lập tức biến mất khỏi chúng nhân gian. Họ bắt đầu một hành trình vĩ đại, xuyên qua tầng tầng vũ trụ, xuyên qua vô tận thiên thể và đại khung. Hai đồng tử bay vút qua những không gian giao thoa rực rỡ sắc màu, từ đỏ, da cam đến vàng. Thuận theo việc liên tục tiến thăng lên những tầng thứ cao hơn, dung lượng thân thể của họ không ngừng mở rộng, trở nên hồng đại đến mức dung nạp cả các thiên thể khổng lồ vào trong sinh mệnh của mình. Quang Minh Tàn đang ngồi trên chính công trụ của bản thân mà bay lên, một đường phi thăng. Vượt qua các tầng lục, lam tím bằng bạc, hắc ám tàn ngắm nhìn hình thái thân thể thánh khiết không chút tì vết của Quang Minh Tàn. Ông biết, Quang Minh Tàn đã được Pháp Luân Đại Pháp thành tựu và canh tân huy hoàng. Thuở xưa, chính hắc ám tàn cũng từ nơi bản nguyên hạ thế, như đến phút cuối, ông đã chọn không đến nhân gian đắc Pháp. Ông quyết định dừng chân tại không gian thần Phật gần nhất với địa cầu, hóa thân thành sinh mệnh phụ diện, chỉ vì một mục đích duy nhất, tại thời khắc cuối cùng này, trợ giúp người anh em của mình. Xuyên qua tầng tầng đại khung, cuối cùng họ cũng đến được cảnh giới sinh ra bản nguyên sinh mệnh của mình. Một cảnh giới bàng đại vô biên mà ngôn từ nhân loại hay thậm chí là ngôn ngữ của thần cũng bất lực để hình dung. Nơi đây là cõi của những bản nguyên chi thần vô hình. Mỗi một sinh mệnh vô hình tại đây đều bao hàm vô lượng các đại khung thiên thể.
Họ sáng tạo, ức chế và cân bằng hết thảy mọi thứ trong vũ trụ. Quang và ám được sinh ra từ chính một bản nguyên chi thần mang tên là Vô. Trong cảnh giới Vô không chí cao ấy, Vô hiện ra và dịu dàng lên tiếng. Quang ơi, con trai của ta, cuối cùng con đã quay lại nơi này. Quang kính cẩn đáp, đúng vậy phụ thân của con đã trở về bên cạnh ngài. Tại thế giới tịch liêu này, cuộc đối thoại định mệnh quyết định số phận của vô số sinh mệnh bắt đầu diễn ra. Bằng một thanh âm uy nghiêm và tĩnh lạc, Vô trầm ngâm kể lại nhân duyên thuở vũ trụ nguyên thủy. Khi ấy, vũ trụ đối mặt với nguy cơ giải thể vì pháp vũ trụ bị biến dị. Một vị bản nguyên tri vương vĩ đại từ trên cao đã phát nguyện chuyển sinh xuống cảnh giới thấp nhất, dùng bộ pháp của ngài khai sáng tân vũ trụ, quy chính lại hết thảy. Sự kiện vĩ đại ấy được gọi là chính pháp. Chúng thần tại cảnh giới bản nguyên đã chung sức an bài cẩn trọng để trợ giúp sự kiện này, thậm chí tạo ra cả tam giới và nhân gian. Theo an bài ban sơ, Quang mang trên vai một sứ mệnh đầy bi kịch. Khi hạ thế đến thế giới Phật quốc tiệm cận địa cầu, ngài phải ký kết một khế ước ma quỷ. Khế ước ấy quy định rằng, vào thời khắc quỷ vương Satan giáng xuống, Quang sẽ phải làm quân cờ, lên truyền hình công khai thoát ly đại pháp. Mục đích là để ma luyện, khảo nghiệm sự kiên định của chúng thần, xem ai có thể vượt qua khảo nghiệm sinh tử ấy. Thế nhưng, Vô mang giọng đầy thống khổ, tiết lộ rằng, thuận theo sự diễn hóa của vũ trụ đến ngày nay, các bạn nguyên chi thần mới bàng hoàng phát hiện ra, an bài ban đầu đó có những khiếm khuyết và lỗ hổng vô cùng nghiêm trọng. Bản chất của sự việc đã sai lệch, dẫn tới nguy cơ diệt vong to lớn cho tân vũ trụ. Bắt Quang phải tiếp tục thực thi khế ước bất công ấy là một sai lầm thảm khốc. Giữa những thiên thể khổng lồ xoay vần trước mắt, Vô ân cần nói, con trai của ta, Quang ạ, sự lựa chọn của con liên quan đến sự an nguy của hết thảy. Được sự đồng ý của tất cả bản nguyên chi thần, ta để ám được con về đây, trao cho con quyền tuyển chọn lại một lần nữa. Đứng trước quyền được giải thoát khỏi số phận oan nghiệt, Quang chìm vào trầm mặc hồi lâu, thấu hiểu tận cùng chân tướng vũ trụ. Rồi Quang ngẩng lên, kiên định đáp. Phụ thân của con, an bài ban đầu xác thực không thể đối ứng tình huống hiện tại, nhưng nếu phá vỡ, sẽ làm pháp lý các tầng vũ trụ đảo lộn hoàn toàn. Vì tâm hướng về hình mẫu của vô số đệ tử tại Tiểu Thành, vì tình thân nhân thế với Chu Nghi Thanh, còn càng phải thực thi an bài ban đầu. Dù thấu hiểu tận cùng rằng bản thân đang biết mà cố phạm, ngài vẫn dấn bước để giữ gìn quy luật của đại khung. Lời Quang vừa dứt, bản nguyên chi thần vĩ đại Vô bật khóc thê lương, những giọt nước mắt như những tầng vũ trụ rơi rụng. Vô hiểu quá rõ, tội nghiệp của việc biết mà cố phạm sẽ giáng xuống nặng nề vô lượng, nghĩa là Quang vĩnh viễn không thể trở về. Sinh mệnh vĩ đại ấy sẽ phải chịu kết cục, hình thần toàn diệt, triệt để tan biến khỏi càn khôn. Đây chính là lần ly biệt một đi không trở lại của cha con họ. Cả cảnh giới bản nguyên chìm trong nỗi bi ai khôn tả, vạn thần đều thổn thức thương tiếc cho một pháp tử kiệt sức nhất sắp buông bỏ sinh mệnh. Thế nhưng, giữa sự tiếc thương vô tận ấy, người huynh trưởng ám vẫn giữ một vẻ điềm tĩnh đến lạ thường. Ánh mắt đen tuyền sâu thẳm của ông đã nhìn thấu hết thảy mọi nhân duyên nghiệp quả, ôm chứa một sức mạnh cường đại khiến chúng thần vũ trụ kinh ngạc. Xuyên qua thời gian và không gian, chỉ trong một cái chớp mắt, mọi cảnh tượng huy hoàng tráng lệ vỡ òa. Trong tích tắc, Quang và Ám đã trở lại căn phòng khách tĩnh lặng tại huyện Tiểu Thành. Thân sắc phàm của Vương Kiến Dân và Trung Nghi Thanh vẫn chìm trong giấc ngủ say. Ngoài cửa sổ, cơn mưa vẫn rơi rỉ rả không ngừng, tựa như nỗi bi thương vô tận của các bản nguyên chi thần chưa thể dứt. Giữa căn phòng mờ ảo, Hắc Ám Tàng và Quang Minh Tàng không nói với nhau thêm nửa lời. Dưới ánh kim quang chói ngời, Hắc Ám Tàng sử dụng cuộn giấy khế ước thần thánh một lần nữa, ấn Quang Minh Tàng chìm sâu trở lại vào trong cơ thể phàm nhân của Vương Kiến Dân. Khế ước vĩ đại ấy tạm thời phong ấn toàn bộ ký ức về thượng giới, chỉ để lại cho nhục thân phàm tục những tư duy và ký ức của cảnh giới thấp nhất. Nhưng nay sau đó, một biến cố lớn xảy ra. Cánh tay của Hắc Đồng Tử khởi lên hắc quang vân vũ, phóng ra một luồng ánh sáng đen kịch tiến thẳng vào ngực Vương Kiến Dân. Đó chính là ám chi phong ấn. Vị đồng tử hắc ám này đã cả gan vi phạm thiên quy, sử dụng thứ năng lượng tối cao của cảnh giới bản nguyên để triệt để phong ấn toàn bộ nguyên thần của Quang Minh Tàng, cô lập hoàn toàn thần tính của người em trai. Làm xong hết thảy, Hắc Đồng Tử ngửa mặt lên trần nhà cười lớn, tiếng cờ vang dội nhưng nước mắt lại lã chã tuôn rơi. Từ giây phút Quang quyết định hạ thế, ám đã nhìn thấu kết cục tất yếu này.
Ông đã từ cảnh giới cao nhất chuyện sinh bám theo, tất cả chỉ vì muốn ngăn chặn bi kịch tàn khốc của em mình. Giữa tiếng sấm rền, ông gầm lên trong tĩnh lặng, chính là vì khoảnh khắc này, những việc của ngày mai, ta sẽ tự mình định đoạt. Hắc quang chợt lóe, đồng tử hắc ám mang theo quyết tâm tột độ ấy tan biến vào trong màn đêm mưa gió bão bùng, trả lại sự tĩnh mịch cho căn phòng nhỏ nhoi giữa nhân thế. Cuộc chiến vĩ đại nơi thế giới vô hình dường như chỉ mới bắt đầu. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương vụ kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tắc Thương vụ kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.